Kính thưa quý vị thính giả của Vietfast TV, kính thưa quý vị, một lần nữa chương trình thảo luận về đề tài giáo dục sẽ đến với quý vị thính giả ngày hôm nay. Kính thưa quý vị, giáo dục là một đề tài thực sự là rất quan trọng và nóng bỏng trong nhiều thập niên qua. Giáo dục là một cái gì đó nó giúp chúng ta vượt khỏi sự khó nghèo, vượt khỏi những cái gì mà khó khăn trong cuộc sống và đưa cuộc sống chúng ta đến phần thăng tiến. Vì vậy, giáo dục lúc nào cũng được phụ huynh học sinh, được giáo sư, giáo viên coi là một cái chìa khóa để mở cửa tất cả. Ngày hôm nay chúng tôi có 3 người khách mời đến với Vietfast TV để có một cái câu chuyện, nói chuyện, chia sẻ với quý vị thính giả những kinh nghiệm và những cái sự nhìn nhận về cái đề tài giáo dục này. Trước hết chúng tôi xin quý vị hân hoan chào đón ông ChrisHayes, một người đã gắn bó với cộng đồng Việt Nam rất nhiều năm, và ông là dân biểu của đơn vị Fowler, dân biểu liên bang của đơn vị Fowler. Và chị Linh Nguyễn là một giáo viên ngoại ngữ của trường trung học Cabramatta High School, và chị Lê Thị Rồng là một phụ huynh học sinh và cũng là bà ngoại đã giữ 2 cháu cũng đang theo học một trường tiểu học ở Cabramatta. Kính thưa quý vị, giáo dục là một chìa khóa, ông bà chúng ta hay nói là một cái chìa khóa để mở cửa tất cả cho cuộc sống, cho tương lai, và sẽ là một cái cửa sổ cho giúp chúng ta nhìn được khắp mọi nơi. Thì câu hỏi đầu tiên chúng tôi muốn đặt đến ông ChrisHayes là cái cách nhìn nhận của ông như thế nào. Chris, welcome to the show, and I'm sure that all our audience will welcome you on this kind of show. Thank you, Paul. Chris, there's an old Vietnamese adage that saying, education is the key for everything, for our future, for our prosperity. What's your view on that, Chris? Well, I believe very much in that Vietnamese saying. For me, in my family, I was the first lucky enough to be able to go to university. But I think what I get to see in my electorate, which, as you know, has a lot of Vietnamese families, I get to see how parents believe so passionately in education, they'll work 2 and 3 jobs to make sure that their children have that right start in life, because they understand in a society like Australia, success really is determined by a good education. So the Vietnamese people understand that, and they work very hard to support their children. Thank you. Thưa quý vị, ông Chris cũng có nói lên là cái cảm nhận của ông về vấn đề giáo dục. Giáo dục cũng mang chúng ta thoát khỏi được sự khó nghèo, và giáo dục cũng đưa cho chúng ta đến những sự thịnh vượng cho sau này. Cá nhân ông cũng đã lúc còn trẻ cũng đã nằm ở trong một cái tình huống khó nghèo, nhưng mà nhờ giáo dục cũng đã giúp ông thăng tiến trong cuộc sống, và ông lúc nào cũng khuyến khích tất cả các anh chị em luôn luôn quan tâm đến vấn đề giáo dục. Tôi xin hỏi chị Linh Nguyễn là một giáo viên khoa ngoại ngữ của trường trung học Cabramatta, thì cái động lực nào và cái yếu tố nào làm cho chị thích theo đuổi cái nghề của chị, và chị có những gì chia sẻ với thính giả? Động lực riêng của cá nhân tôi đó, thì ngay từ hồi nhỏ tôi rất là thích đi học. Tôi rất là yêu trường, yêu lớp. Tôi rất là ngưỡng mộ những thầy cô của tôi. Cho nên sau khi học xong rồi, tốt nghiệp rồi, sau khi ra trường mình không muốn rời trường, thì mình vào ngành sư phạm để được trở lại trường. Đó là cái động lực cá nhân hồi còn con nít thôi. Nhưng mà sau khi bắt đầu nghề đi dạy thì tôi mới nhận ra một điều. Tôi nghĩ tất cả những thầy cô khác cũng đều cùng chung một suy nghĩ với tôi. Đó là bất cứ giáo viên nào cũng phải có tình thương đối với trẻ em, và sự tôn trọng đạo lý, điều hay lẽ phải, cái đúng, và sự say mê, ham học, tìm tòi kiến thức. Cho nên chúng tôi muốn đi dạy để giúp các em hình thành nhân cách, biết phân biệt cái đúng cái sai và truyền đạt những kiến thức cho các em. Vâng, cảm ơn chị Xin. Chị Đồng, mình cũng được biết là chị là phụ huynh học sinh và cũng là bà ngoại giữ 2 cháu đang còn đi học tiểu học, phải không chị? Yeah. Chị có thể cho biết là cháu học trường nào và những cái kinh nghiệm của chị như thế nào về trong lúc chị giữ 2 cháu, và những cái chia sẻ như thế nào về cái giáo dục nó quan trọng đối với chị khi mà chị có một cái sự trách nhiệm lớn lao như vậy?
Dạ, chào anh và chào quý thính giả. Tôi bà ngoại của 10 đứa cháu là chứ không phải là 2 đứa, nhưng mà 10 grandchildren. dạ, nhưng mà tôi là giám hộ của 2 đứa. Tại vì 2 đứa này là con của con gái. Cái đứa con gái này nó có hoàn cảnh đặc biệt cho nên tôi phải giám hộ cho 2 đứa này. Tôi thì có kinh nghiệm là tại vì tôi có 4 đứa con, tất cả 4 đứa con gái. Thì tôi tuy là một bà mẹ đơn chiếc, nhưng mà với cái chính sách của Đảng Lao động hồi xưa thì tôi vẫn nuôi dạy 4 đứa con và đi học được thành tài hết. Cho nên con gái của tôi bây giờ nó đi làm. Đứa con gái mà có 2 đứa mà tôi giám hộ hiện tại hiện giờ nó đi làm thì tôi giám hộ và nuôi dưỡng nó. Bây giờ nó đi học. Một đứa Annabelle 8 tuổi thì học lớp 2 ở trường St. John Park, và đứa kế là Aaron 7 tuổi thì cũng học trường lớp 1 trường St. John Park. Dạ. Cảm ơn chị. Thì cái công việc của chị có phải dạy thêm mấy cháu khi mà mấy cháu đi học về thì chị có phải kèm, giống như là nhiều gia đình phụ huynh học sinh rất hay kèm mấy đứa cháu, chị có làm như vậy không ạ? Dạ có, nhưng mà trong cái sự hiểu biết của tôi, tại vì là thật ra đó hôm nay tôi tới đây thì không phải về vấn đề riêng của tôi có thể nói hết hay dạ không? Vâng, dạ chị cứ nói. Dạ là tại vì tôi nghe nói là Đảng Tự Do bây giờ sẽ cắt giảm chi phí tài trợ giáo dục. Cho nên tôi rất lo sợ và hoang mang. Cho nên tôi đến đây để nói lên cái tiếng nói của tôi là hồi xưa dưới thời của Đảng Lao động thì mẹ đơn chiếc, nhưng mà vẫn với sự tài trợ của Đảng Lao động nuôi dạy được 4 đứa con bây giờ thành tài hết, nên người hết. Cho nên là khi nghe cắt giảm tôi rất là lo sợ. Tại vì bây giờ con gái của tôi sở dĩ tôi giám hộ 2 đứa là tại vì nó trong hoàn cảnh là đơn chiếc, cũng giống như tôi hồi xưa. Bây giờ nó đã không nuôi nổi 2 đứa con thì cắt giảm nữa, tôi e rằng sẽ không bao giờ nuôi nổi nữa. Cả tôi cũng vậy. Cho nên là tôi rất lo sợ, là tại vì tôi nhớ lại là về Việt Nam, đất nước của tôi. Tại vì nhà nước không có tài trợ cho sự giáo dục gì hết, cho nên tôi là người không có biết chữ. Nhưng mà khi tôi qua để xứ Úc này nhà nước lo đủ thứ, cho nên tôi có cái kiến thức về là cái đi học, bắt đầu đi học. Khi tôi mới qua đây và cho tới bây giờ thì sự hiểu biết đó bây giờ tôi mới nuôi dạy cháu tôi. Tại vì trước đó tôi đã có kinh nghiệm nuôi 4 đứa con nên người hết, để thành tài hết. Cho nên bây giờ con gái tôi nó mới yên tâm giao 2 đứa con lại. Cảm ơn cái sự quan tâm của chị. Cũng ở đây thì có ông ChrisHayes để tôi nói cái sự quan tâm của chị đến ông Chris. Chris, Miss Lee had 2 grandchildren. She had 10 grandchildren to whom had received good education under Labour. Và ông ChrisHayes là dân biểu liên bang mà của Đảng Lao động, thì chắc chắn ông sẽ là người hay nhất để trả lời cái này. Miss Lee concerned that the recent announcement of the cut for the federal government, and in the past many years she have received generous education support, and obviously throughout many governmental support of the years. She's very concerned of the cut that being announced. There were certain cuts on the budgetary constraint that may lead to people are concerned about you have to pay more. So, what's your view on that? Look, I actually agree. People are concerned. I'm getting calls to my office already. People are concerned when they hear that $80 billion is going out of health and education, $30 billion is going out of education. For me, and by the way, for the government in New South Wales as well, the view is that our most important asset, our most important resource is our young minds, our children. If we want to be an advanced, technological-based country, the last thing we want to do is cut support to education. So, look, I agree with Ms. Lee. This is an area of concern. The Vietnamese people actually get this and they understand it very profoundly. They understand the importance of education and why this is something that we should pursue, because education is the great enabler. This enables people to participate in all the benefits of a modern economy. So it goes back to that Vietnamese saying,
And I must say I take it to heart because I think it's very, very true. Yeah, thank you, Chris. Chị Đồng thì chị nghe cái lời phát biểu của ông Chris, các quý vị khán giả, thì ông Chris đã phát biểu là với cái sự công bố của chính phủ liên bang gần đây về 80 tỷ cắt giảm, nhất là về y tế và giáo dục, thì rất là nhiều người quan tâm và lo lắng là cái sự cắt giảm đó nó sẽ đưa đến một cái chuyện không hay về vấn đề tương lai, về cái sự mất đầu tư cho giáo dục. Thì ông Chris cũng đã nêu rõ là giáo dục là cái đầu tư, mà nếu mà mình cắt giảm cái đầu tư thì cái tương lai nó sẽ không có được tốt đẹp giống như ngày xưa. Thì đó là cái điểm mà ông Chris nhấn mạnh, và ông cũng đã đồng tình với tất cả những người mà giống như cái điểm mà chị Đồng nói như vậy. Chị Linh, tôi xin hỏi chị là khi mà chị thấy cái nhiệm vụ của chị là giáo viên của ban ngoại ngữ, thì trong cái lúc mà giảng dạy lớp học đó, thì chị thấy cái giá trị của cái giáo dục như thế nào, và cái sự đón nhận của giáo dục với cái con em của mình, nhất là con em người Việt của mình tại trường của chị? Thì trong cái nền văn hóa Việt Nam mình đó, từ xưa đã có truyền thống tôn sư trọng đạo rồi, thì không phải vô lý mà văn hóa Việt Nam nói riêng cũng như nền văn hóa tất cả các nước nói chung đều rất là coi trọng giáo dục. Nếu mình nói về vai trò của giáo dục thì trước hết theo tôi, đi trước cái việc truyền đạt kiến thức đó là đầu tiên phải là cái việc hình thành nhân cách. Thì vai trò của giáo dục theo tôi có hai nhiệm vụ chính. Thứ nhất là hình thành và bồi đắp nhân cách cho học sinh, tức là tạo nên cái đạo đức ở con người. Và song song việc đó là truyền đạt cho các em, hình thành nên giúp các em tiếp thu những kiến thức và kỹ năng cần thiết cho công việc chuyên môn sau này cũng như trong đời sống hàng ngày. Đó là vai trò của giáo dục. Và bây giờ nói về giá trị của giáo dục thì bây giờ chúng ta hãy nhìn đến cái thành quả của giáo dục. Bây giờ mình nhìn thấy rõ nhất trong cái phương diện cá nhân. Bây giờ giữa các em, mình nhìn một đứa bé khi mới bắt đầu vào nhà trẻ, vào lớp 1, từ không biết đọc, không biết viết, không biết gì hết, đến khi các em tốt nghiệp ra trường lớp 12, chị bà ngoại, chị là mẹ, chị là bà ngoại, chị cũng đã thấy rồi. Thì đó là cái thành quả giáo dục như thế nào. Cái giá trị đối với cá nhân, bây giờ hãy suy nghĩ, nếu như bây giờ các em không được đi học, không có cái nền học vấn, thì ra đời làm sao đi làm được, làm sao có công ăn việc làm tốt, chuyện thứ nhất. Rồi nếu không học, không có cái khái niệm về đạo đức, không biết phân biệt cái đúng cái sai, thì làm sao trở thành một cái người tốt. Đó. Bây giờ đó là đối với cá nhân. Giá trị của giáo dục theo tôi, nó cho người ta cái cơ hội để thay đổi, trở nên tốt đẹp hơn đối với một cá nhân. Đối với gia đình cũng vậy. Nếu cha mẹ biết cách giáo dục thì kết quả sẽ là những đứa con ngoan. Rồi đối với một đất nước, nếu như nhà nước, nếu như chính phủ là những người có giáo dục, tôn trọng cái nền giáo dục và biết áp dụng những gì mình đã học được để lo cho dân, lo cho nước, thì đất nước đó sẽ phát triển, sẽ hùng mạnh. Người ta nói là dân giàu, nước mạnh. Nhưng theo tôi, trước hết là dân trí cao thì đất nước mới phát triển. Dân trí cao thì sẽ giàu, sẽ mạnh. Cho nên giáo dục là cái chìa khóa dẫn đến thành công, giống như anh đã nói. Người ta nói nhân bất học bất tri lý. Thì không phải vô lý mà ông bà mình rất là coi trọng giáo dục từ xưa đến nay. Và điều đó theo tôi sẽ không bao giờ thay đổi. Cảm ơn sự chia sẻ của chị. Chris, can I just ask this question? I think it's probably important. What do you think might be the challenges for our future generation in terms of education? Well, our challenges for future generations is that we're going to be able to compete on the national stage. We need to educate our young people to the highest possible standards. And therefore, we actually need to be able to get our younger minds going to university, going to TAFE colleges, going to vocational education. We need to be able to compete on the world stage. So to give our children the best education, and since Lynn Yuan's here, look, I know Cabramatta High School is doing a fabulous a job with young people, as is St John's Park High School, where Mrs Lee's grandchildren go. What this is, it's not only just teaching kids to read and write. This is about giving our kids, the thirst for education, the thirst for learning, so they can go out and achieve in the open world. Now, cutting education back, making it harder to get into university, making it harder for parents
getting their children the best education possible, all mitigates against where we want to be in the future. An investment in education is an investment in our future. And that's not being political, that's saying basically an investment in our children's future is an investment in our society. So I just think education, it is a no-brainer to that extent. We invest in education, this is good for Australia's economic performance into the future. Dạ vâng.